Xin chào các bạn. Mỗi khi nhắc đến các địa danh ở Hàn Quốc, chúng ta thường nghĩ đến thủ đô Seoul hiện đại hay bán đảo Jeju thơ mộng. Tuy nhiên, sẽ là một sai sót rất lớn nếu chúng ta bỏ qua Busan, thành phố cảng lớn nhất, đồng thời là thành phố lớn thứ hai của xứ sở Kim Chi. Về vị trí, Busan nằm ở phía đông nam bán đảo Triều Tiên. Thành phố này tiếp giáp với Ulsan ở phía bắc, với tỉnh Nam Gyeongsan ở phía tây bắc. Còn phía đông và phía nam Busan được bao bọc bởi eo biển Triều Tiên. Busan có diện tích là 770 km², bao gồm các vùng đất thấp ở phía tây và phía nam chiếm khoảng một nửa diện tích thành phố và đồi núi ở phía bắc. Về cơ bản thì vùng đồi núi Busan là phần cuối của dãy Tibet, dãy núi tạo thành xương sống của bán đảo Triều Tiên. Các vùng núi này được sắp xếp và phân bố theo hướng đông bắc, tây nam, dọc theo các nét đứt gãy địa chất trong thời kỳ địa chất thứ ba của kỷ Kainojoi và tạo thành một vùng trũng kiến tạo núi lửa khổng lồ. Dấu tích của núi lửa hiện vẫn còn sót lại tại Jangsan. Khi tới đây, bạn sẽ thấy một khu vực có đường kính khoảng 5 km đã bị sụt lún và hình thành nên miệng núi lửa trũng Jangsan. Do đá granite bị phong hóa, cho nên các ngọn núi ở Busan khá thoải. Tuy nhiên, nó lại có nguồn nước ngầm dồi dào và nước khoáng chảy ra khắp nơi. Trong số các ngọn núi ở Busan thì Gyeongsan là ngọn núi cao nhất với độ cao 801,5 m so với mực nước biển. Từ vị trí này, chúng ta có thể nhìn thấy bao quát toàn cảnh thành phố Busan. Mặc dù có thể dễ dàng lên đỉnh núi bằng cách sử dụng cáp treo ở công viên Gyeonggang gần ga Oncheonjang hoặc đi xe buýt từ ga Oncheonjang đến Sashongmaeun trên đỉnh núi. Tuy nhiên, nơi đây cũng được nhiều người lựa chọn là điểm leo núi mỗi cuối tuần. Tọa lạc trên đỉnh núi còn có pháo đài Gyeongsancheong. Công trình này dài 17 km và có độ cao từ 1,5 đến 3 m và được hoàn thành vào năm 1703. Tuy nhiên, nó từng bị phá hủy trong thời kỳ chiếm đóng của Nhật Bản trước khi được khôi phục vào năm 1972. Hiện nay, các khu vực quanh cổng nam của pháo đài là nơi nghỉ chân nổi tiếng, trong khi cổng tây dù là nơi ấn tượng nhất nhưng lại ít người lui tới nhất vì địa hình hiểm trở. Còn vùng đồng bằng của Busan được tập trung chủ yếu ở phía tây và phía nam thành phố, bao gồm phần lớn đồng bằng châu thổ sông Nakdong. Đây cũng là đồng bằng lớn nhất ở Busan. Đồng bằng này có chiều dài khoảng 30 km theo chiều từ bắc xuống nam và rộng từ 6 đến 16 km từ đông sang tây. Nhìn chung thì đồng bằng Nakdong khá bằng phẳng. Nó có độ cao khoảng 5 m trở xuống và được hình thành do sự lắng đọng của các trầm tích do sông Nakdong mang lại. Vào những năm 1910, khi người Nhật chiếm đóng bán đảo Triều Tiên, thì họ đã tiến hành khai hoang vùng đồng bằng này và trồng các vườn ken quả trên bờ bao tự nhiên của đồng bằng. Tuy nhiên, do thường xuyên chịu ảnh hưởng của lũ lụt, cho nên năm 1936, các cống thoát nước và một con đê được xây dựng ở đồng bằng sông Nakdong để giảm thiệt hại do lũ lụt. Có một quan niệm sai lầm rằng nền văn hóa của Sinla phát triển mạnh mẽ bởi vì vùng châu thổ này sản xuất ra lượng ngũ cốc dồi dào. Nhưng thực tế thì vào cuối năm 1930, nông nghiệp mới bắt đầu một cách nghiêm túc ở đồng bằng sông Nakdong. Hiện nay, dưới áp lực phát triển và khu trung tâm thành phố Busan đã quá chật chội do thiếu mặt bằng, nên đồng bằng sông Nakdong đã được chuyển đổi thành một khu kinh tế tự do với các khu dân cư, khu liên hiệp công nghiệp mọc lên nhanh chóng. Sân bay quốc tế Kimhae cũng nằm ở vùng đồng bằng này. Ngoài đồng bằng sông Nakdong, Busan còn nhiều đồng bằng nhỏ khác, chẳng hạn như đồng bằng sông Suyong. Hiện nay là nơi tập trung phần lớn dân cư của thành phố và các tòa nhà cao tầng mọc san sát hai bên bờ sông. Nhìn chung, Busan mang đặc trưng của khí hậu ôn đới, nhưng vì tọa lạc ở vùng cực đông nam của bán đảo Triều Tiên và nằm bên cạnh đại dương nên thành phố này mang cho mình khí hậu cận nhiệt đới ẩm và nhiệt độ trung bình vào tháng 1, tháng thấp nhất là 0 độ C, còn nhiệt độ vào tháng thấp nhất từng được ghi nhận là âm 14 độ C vào ngày 13 tháng 1 năm 1915. Còn nhiệt độ trung bình tháng cao nhất tháng 8 là 29,5 độ C. Nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận cũng chỉ là 37,3 độ C vào ngày 14 tháng 8 năm 2016. Do chịu áp suất thấp vào mùa hè và có gió mùa đi qua, nên Busan là nơi có nhiều mưa nhất cả nước, với lượng mưa vào khoảng 1.100 đến 1.600 mm. Đặc biệt là trong và sau mùa gió trướng, mưa lớn và bão sẽ thường xuyên xảy ra, dẫn đến thương vong và thiệt hại tài sản thường xuyên. Về hành chính và kinh tế, hiện nay Busan được chia thành 15 quận và một hạt, với dân số khoảng 3.468.000 người. Tuy nhiên, dân cư không phân bổ đồng đều, chủ yếu tập trung tại các quận Haeundae, Busanjin và Saha với tổng dân số 1.205.000 người. Đây đều là 3 quận phát triển nhất của thành phố Busan. Trong đó, quận Haeundae là nơi thịnh vượng và giàu có nhất. Các quận này đều là nơi tập trung nhiều trung tâm thương mại, cửa hàng và trụ sở của các công ty, tập đoàn lớn ở nhiều lĩnh vực trong và ngoài nước. Hàn Quốc hiện đang là cường quốc thế giới về công nghiệp hàng hải. Thành quả này có sự đóng góp rất lớn từ Busan, trung tâm hậu cần hàng đầu khu vực Đông Á,
là cửa ngõ đầu tiên để tiến vào lục địa Á-Âu. Nhằm tận dụng lợi thế địa hình, Hàn Quốc đã cho xây dựng cảng biển Busan với mục đích nâng tầm nền công nghiệp hàng hải của quốc gia này. Hải cảng Busan chính thức hoạt động từ ngày 27 tháng 2 năm 1876, nằm ở cửa nam sông Nakdong và đối diện với đảo Tsushima của Nhật Bản. Hậu chiến tranh Triều Tiên, cảng Busan đã phát triển mạnh mẽ, trở thành một trong những hải cảng hàng đầu thế giới. Cảng được bao bọc bởi những ngọn núi và đảo nhỏ xung quanh. Bên cạnh biên độ thủy triều tương đối hẹp, giúp tàu thuyền có thể ra vào dễ dàng. Từ năm 2001, chính phủ Hàn Quốc tiếp tục nâng cấp toàn diện cảng biển Busan với việc cải tiến nhiều hạng mục công trình và trang thiết bị. Cho đến nay, cảng đang đảm bảo bốc xếp khoảng 40% lượng hàng hóa vận tải biển và 80% lượng hàng hóa container của Hàn Quốc. Tuy nhiên, hiện nay kinh tế của Busan đang dần suy yếu. GDP của thành phố trong năm 2020 là 63,59 tỷ USD, còn GDP bình quân đầu người chỉ là 18.952 USD, thấp thứ hai cả nước và chỉ đứng trên thành phố Daegu. Có nhiều nguyên nhân khiến kinh tế Busan lâm vào tình cảnh báo động, nhưng chủ yếu xuất phát từ quỹ đất hạn hẹp, cùng với nhiều chính sách bất hợp lý khác. Điều này dẫn đến hệ quả nghiêm trọng khi hàng loạt công ty, tập đoàn lớn rời khỏi địa phương. Kéo theo đó là tỷ lệ thất nghiệp và người đang trong độ tuổi lao động chuyển đi nơi khác tăng cao. Các dự án đầu tư mới của đất nước thì lại tập trung chủ yếu ở các tỉnh, thành phố như tỉnh Bắc Gyeongsang và Ulsan như một phương án tăng trưởng cơ bản, và các ngành công nghiệp nặng và hóa chất như dầu khí, hóa chất, máy móc và đóng tàu thì lại phát triển quanh vành đai công nghiệp Đông Nam như Ulsan, Changwon và Gyeonggi. Các ngành công nghiệp nhẹ của Busan bắt đầu bị giới hạn tăng trưởng khi ngành công nghiệp ván ép, một trong ba ngành công nghiệp chính ở Busan, bị xóa sổ khi Dong Myung-gut bị phá sản vào năm 1980 và tập đoàn Kokche bị giải tán vào năm 1985. Trong những năm 1990, khả năng cạnh tranh với các quốc gia khác của các sản phẩm giày dép và dệt may, vốn là ngành công nghiệp chính của Busan, cũng suy yếu, và các công ty dệt may và giày dép quy mô lớn đã bị phá sản và không thể thúc đẩy ngành công nghiệp tăng trưởng mới. Ngành công nghiệp đóng tàu từng là niềm tự hào của Busan nói riêng và Hàn Quốc nói chung cũng đang trải qua hơn 10 năm suy yếu. Giao dịch thương mại giảm cùng sự vươn lên của Trung Quốc góp phần bóp nghẹt các doanh nghiệp Hàn Quốc. Nhưng hiện nay, ngành đóng tàu Hàn Quốc đang nhìn thấy hy vọng khi nhu cầu thay thế tàu biển cũ và đóng tàu mới phù hợp với các tiêu chuẩn môi trường khắt khe ngày càng cao. Thêm vào đó là lượng hàng hóa cần vận chuyển tăng mạnh sau thời gian dài co hẹp vì Covid-19. Với trình độ công nghệ vượt bậc, người Hàn đặt mục tiêu chiếm 75% thị phần tàu thân thiện với môi trường và 50% thị phần tàu tự hành vào năm 2030. Và Busan sẽ có vai trò rất quan trọng trong quá trình đó. Nhìn chung, sẽ rất khó để Busan có thể vực dậy nền kinh tế nếu họ không thể thu hút được ngành sản xuất và không có doanh nghiệp địa phương nào trong nhóm tập đoàn hàng đầu quốc gia. Dù không sầm uất và nhộn nhịp như Seoul, nhưng Busan vẫn là thành phố lớn thứ hai của Hàn Quốc và là điểm đến thu hút nhiều khách du lịch ghé thăm mỗi năm. Bởi vì nơi đây vừa mang đậm nét hiện đại với những tòa cao ốc và hải cảng sầm uất, vừa giữ được nét truyền thống với những ngôi làng và đền chùa cổ xưa. Ngoài ra, ẩm thực ngon, bổ, rẻ, các lễ hội văn hóa truyền thống đặc sắc đã tạo nên sức hấp dẫn không thể chối từ của du lịch Busan. Một trong những địa điểm nổi tiếng không thể bỏ qua khi đến Busan đó là khu rừng Ahoksan. Được biết, khu rừng này thuộc quyền sở hữu của gia tộc Nam Pyongmun và đã không mở cửa với thế giới trong suốt 400 năm. Và chỉ khi được chọn làm bối cảnh cho bộ phim The Island năm 2014 thì nơi đây mới được công chúng biết đến rộng rãi hơn. Vì vậy, vào năm 2016, gia tộc này đã quyết định mở cửa cho công chúng đến tham quan. Từ lâu, khu rừng này đã được coi là vành đai xanh và khu vực bảo vệ nguồn nước, nên hệ sinh thái ở đây được bảo tồn nguyên vẹn. Ahoksan có diện tích 52 ha, nên bạn có thể sẽ mất từ 1 đến 2 tiếng để khám phá hết toàn bộ khu rừng này. Ngoài ra, nơi đây còn giới hạn số lượng khách vào hàng giờ, nên bạn có thể thoải mái tận hưởng bầu không khí yên tĩnh, không sợ bị quấy rầy. Tuy có nhiều loại cây khác nhau sinh sống ở đây, nhưng tre mới là đại diện tiêu biểu cho khu rừng. Những cây tre này thường có đường kính lên tới 20 cm. Nhờ vào mật độ rừng tre được trồng dày đặc đã tạo ra những bối cảnh trong phim đặc sắc cho nền điện ảnh và phim truyền hình Hàn Quốc. Ngoài ra, bạn có thể đến thăm Gwanmihon, một ngôi nhà gỗ cổ kính của gia tộc Nam Pyongmun, nằm sâu bên trong rừng để có thể tìm hiểu về lịch sử của Ahoksan cũng như không gian sống của nơi đây. Tiếp theo là bãi biển Songjong. Đây là một trong số những bãi biển có diện mạo rất đẹp của thành phố Busan. Bãi biển có chiều dài khoảng 1,2 km và có diện tích khoảng 62.150 m². Vùng nước biển ở đây khá đông, trong xanh với cát trắng mịn màng, sạch sẽ, nên cũng trở thành địa điểm nghỉ dưỡng tránh nóng lý tưởng vào mùa hè. Để thư giãn giải trí, du khách có thể thử sự kiên trì của mình bằng việc câu cá ở phía cuối bờ biển hoặc lướt sóng đi tham quan cảnh biển bằng cano và tàu du lịch.
Bãi biển sông Rồng cũng là nơi tổ chức các lễ hội Harvest Full Moon Seaweed và một số lễ hội đặc sắc khác. Có khá nhiều ý kiến nhận xét rằng bãi biển sông Rồng là bãi biển đẹp nhất trong số các bãi biển tại Busan. Vì số lượng du khách đến đây không nhiều nên bãi cát luôn nhẵn mịn, ít bị cày xới và nước biển cũng vô cùng trong xanh. Kế đến là đền Hê Đông, Yanggongsa. Ngôi đền này đã được xây dựng mới từ những năm 1970 trên nền của công trình cũ vốn đã bị phá hủy hoàn toàn trong chiến tranh Nhật Triều 1592 đến 1598. Ngôi đền hiện tọa lạc ở ven biển Singangri của Busan. Để đến được ngôi chùa, bạn cần phải đi qua cổng Injumun và 108 bậc thang đá giữa rừng thông. Khi đi qua cây cầu Jongmun, bạn có thể thả đồng xu và cầu nguyện cho các mong ước của bản thân. Nơi đây nổi tiếng là một trong những ngôi đền chùa đẹp nhất Hàn Quốc vì toàn bộ khuôn viên của chùa đều hướng ra biển. Ngoài ra, chùa còn có các pho tượng được điêu khắc công phu, cũng như lối kiến trúc cổ kính thu hút rất nhiều du khách ghé thăm. Hãy đến đây vào dịp năm mới để xem lễ Phật đàn, bởi vì lúc đó bạn sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp rực rỡ của ngôi chùa dưới ánh đèn của đài hoa sen và cảnh biển xung quanh tạo nên. Điểm đến thứ tư là ngôi làng Gamcheon nằm ở phía nam Busan. Được thành lập vào những năm 1950, ngôi làng đã phát triển từ một trại tị nạn chiến tranh thành một địa điểm du lịch nổi tiếng, thu hút rất nhiều du khách ghé thăm hiện nay. Theo đó, nơi đây được mệnh danh là Santorini của Hàn Quốc hay ngôi làng Lego, bởi vì những ngôi nhà ở đây sơn đầy màu sắc, san sát nhau trên sườn đồi hướng ra biển, cùng với những bức họa giàu tính nghệ thuật được vẽ trên tường và mái nhà. Khắp các ngóc ngách của làng đều được trang trí bằng những bức họa độc đáo, rực rỡ. Làng văn hóa Gamcheon không chỉ hấp dẫn về khách du lịch mà còn thu hút rất nhiều các nhiếp ảnh gia. Những bức tường rực rỡ ấy là thành quả từ những bức vẽ nghệ thuật độc đáo được sáng tạo bởi nghệ sĩ, họa sĩ, sinh viên mỹ thuật tài ba. Không gian nơi đây khá yên tĩnh nên bạn vừa có thể nhâm nhi thưởng thức cà phê, vừa ngắm nhìn khung cảnh tuyệt đẹp của ngôi làng, cũng như trò chuyện cùng dân làng. Và cuối cùng là công viên nghỉ dưỡng Taejongdae, tọa lạc ở quận Jeongdo, nằm ở độ cao 250m so với mặt nước biển. Công viên Taejongdae không có các bãi cát vàng mịn mà thay vào đó là những bãi đá, vách đá hùng vĩ. Nơi đây còn nổi tiếng với các khu rừng thông xanh tốt với hơn 200 loài thực vật khác nhau. Với phong cảnh hùng vĩ đã giúp công viên thu hút rất đông khách du lịch đến tham quan và nghỉ dưỡng. Bạn có thể dùng thuyền để dạo trên biển, ngắm cảnh biển bao la, dạo quanh đảo Oriok và đặc biệt không nên bỏ qua việc chiêm ngưỡng và chụp hình mỏm đá nổi tiếng Suicide Rock. Và đó cũng là toàn bộ thông tin về Busan, thành phố cảng lớn nhất Hàn Quốc. Hãy cho 5 phút tôi biết cảm nhận của bạn về thành phố xinh đẹp này nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.